小医仙以恶难毒气困住谢必言，萧炎承诺的萧炎不惜耗尽所有斗气唤醒药老。外生枝的萧炎静静等待拍卖会的来临，再次相遇。Nhìn đám người kia, thanh âm Tiểu Y Tiên vang lên nói: người nào đến đây? Trong vòng 100 mét quanh phòng lập tức bỏ mạng. Dứt lời, ánh tím trên người nàng cũng liền bạo phát. Cảm nhận được sự hùng mạnh của cỗ khí thế từ nữ nhân áo trắng, những tiếng thất thanh của đám người xung quanh đây vang lên nói: đấu tông cường giả, không ngờ còn trẻ như vậy đã đạt tới cấp bậc này. Nghe những tiếng xì xào, Hàn Phong cùng Phương Ngôn liền vận chuyển đấu khí tỏa ra và tiến về phía trước. Thấy vậy, Tiểu Y Tiên lạnh lùng quát: trong vòng 10 hơi thở lập tức rời khỏi đây. Nghe vậy, Phương Ngôn trong lòng kinh hãi, còn Hàn Phong, hắn ta cũng không muốn dây dưa, thanh âm vang lên nói: trước tiên lui lại, không nên cùng nàng ta tranh đấu, kết thù oán với một đấu tông cường giả không phải hành động sáng suốt. Nghe vậy, Phương Ngôn chỉ có thể gật đầu lui về phía sau, còn Tiểu Y Tiên hướng về phía Tô Thiên trưởng lão cùng Tiêu Lệ, thanh âm nàng vang lên nói: các hạ là môn nhân của Tiêu môn, ta là Tiêu Lệ, phó môn chủ Tiêu môn, vậy phiền các vị lùi lại, không nên quấy rầy đến người đang luyện đan. Nghe vậy, Phương Ngôn giật mình nói: Tiêu môn như thế nào quen biết được nàng? Không cần phải sợ, có lẽ bọn họ có quen biết, nhưng quan hệ cũng không tốt. Trong Bượng Vực xưa nay chưa từng nghe qua người này có thể đến từ bên ngoài. Phía xa kia, Tiêu Lệ cũng bất ngờ. Vì vậy, nghe nữ nhân kia nói như thế, cả hai người liền chậm rãi rời đi khỏi nơi này. Ở gần họ, đám người Hàn Phong và Phương Ngôn cũng rời đi. Thế nhưng không lâu sau, ở bên ngoài, các chủ của Hắc Hoàng Các là Mạc Thiên Hành cũng mang theo người đi tới đây. Vừa thấy Tiểu Y Tiên, Mạc Nhai thanh âm vang lên nói: không ngờ lại là nàng, người quen biết cô ta sao? Đã gặp qua một lần. Xem ra người luyện chế đan dược trong phòng chính là Nham Kiêu. Hai người các ngươi tốt nhất đừng đắc tội tới hắn. Lần này không ít lão quái vật ẩn cư đến đây tranh giành Bồ Đề Hóa Thể Tiên, cứ để họ tranh đoạt, miễn sao thứ đổi lại khiến ta hài lòng. Nhai Nhi, nếu như ngươi đã có tâm ý đối với vị tiểu thư kia, vậy thử một lần xem. Nếu thành công, thực lực của Hắc Hoàng Tông đương nhiên sẽ tăng vọt. Nhớ rõ, không được lỗ mãng, xảy ra chuyện ta lập tức hỏi tội ngươi. Nghe vậy, Mạc Nha vội vàng gật đầu vẻ mừng rỡ, ánh mắt hiện lên sự gian xảo. Sau đó, theo thân ảnh của Mạc Thiên Hành biến mất, tất cả cũng rời đi. Thế nhưng, khi cột sáng dần thu liễm, bên trong gian phòng, viên đan dược kia đột nhiên lao ra bên ngoài Vạn Thú Đỉnh. Sau đó, nó như tia chớp liền phá không thoát ra ngoài căn phòng. Thấy vậy, Tiêu Viêm ngưng tụ, tạo ra một đạo linh hồn lập tức lao theo. Thế nhưng, viên đan dược kia linh trí rất mạnh, nó liên tục tránh né khỏi bàn tay Tiêu Viêm. Phải chờ một hồi, dùng hấp lực, anh ấy mới khống chế được nó và trở về trong căn phòng kia. Phía xa, nhìn đan dược biến mất, Tiểu Y Tiên cũng lui người lại. Không lâu sau, Tiêu Viêm mở cửa phòng đi ra bên ngoài. Thấy vậy, Tiểu Y Tiên cùng Tưởng Nhiên thanh âm vang lên nói: ngươi mà ở trong mật thất thêm 2 ngày nữa không ra, chúng ta còn định sẽ phá cửa. Không có chuyện gì chứ? Ngoại trừ một ít người nhàm chán, cũng không có người nào dám tới quấy rầy. Xem ra muội ra mặt làm kinh sợ không ít người rồi. Ta thấy người Tiêu môn cũng đến, hẳn là nhị ca của huynh, bên cạnh hắn còn có một lão giả thực lực cấp bậc đấu tông. Người đó chắc chắn là Tô Thiên trưởng lão. Huynh không có ý định đi gặp bọn họ sao? Tạm thời không cần, trong Hắc Hoàng thành này cũng có không ít lão quái vật. Tùy huynh vậy. Mạc Nhai đã tới vài lần tìm huynh, thế nhưng ta đều cự tuyệt. Đáng cự tuyệt thì cự tuyệt đi. Mạc Thiên Hành thực lực như thế nào? So với ta không chênh lệch nhiều, ước chừng cũng là tứ tinh đấu tông. Tứ tinh đấu tông sao? Đúng vậy, còn một chuyện nữa, người áo bào xám bên Ma Viêm Cốc hẳn cũng là một gã đấu tông. Quả đúng như ta dự đoán, không biết người này đến tột cùng la lịch ra sao. Muội cũng không rõ. Xem ra Hắc Hoàng thành lần này sẽ có động tĩnh không nhỏ, không biết người nào sẽ lấy được nó. Huynh nghỉ ngơi một chút đi, chuyện vừa rồi đối với thân thể cũng không tốt. Nghe vậy, Tiêu Viêm liền gật đầu rồi rời đi. Thời gian trôi qua, hình ảnh 3 người Tiêu Viêm rất nhanh đã tiến về Hắc Hoàng Các. Vừa đến nơi, Mạc Nha đã nhìn thấy họ, thanh âm vang lên nói: Nham Kiêu huynh đệ, các người làm ta chờ nãy giờ. Thiếu tông chủ, có chuyện gì sao? Đấu giá hội lần này, cha ta đã để huynh đệ ở vị trí khách quý, mời nhận lấy. Đa tạ thiếu tông chủ. Dứt lời, Tiêu Viêm liền đi vào bên trong sảnh đấu giá hội của Hắc Hoàng Các. Khi 3 người vừa tiến vào, không khí sôi nổi đã ngập tràn nơi đây. Ngay lập tức đã có người nhận ra Tiêu Viêm, lão ta nhanh chóng mời anh ấy tới vị trí VIP. Rất nhanh, đi tới vị trí của mình, Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên và Tưởng Nhiên liền ngồi xuống. Ở phía xa, từng đạo ánh mắt cũng không ngừng nhìn sang. Lúc này, những tiếng xì xào bàn tán cũng không ngừng vang ra, cứ thế nơi đây trở nên sôi nổi vô cùng. Thời gian qua đi, ở trung tâm đấu giá hội, một vị lão nhân mặc hoàng bào đột nhiên xuất hiện, khi thế bạo phát dõng dạc nói: Lão phu Mạc Thiên Hành đa tạ chư vị đã tới, ta cũng không nhiều lời, ngay bây giờ chúng ta bắt đầu buổi đấu giá. Dứt lời, Mạc Thiên Hành liền phóng người lên phía trên cao để quan sát.
ở vị trí trung tâm, một vị lão giả chủ trì đấu giá cũng xuất hiện. Sau đó, ông ta cũng bắt đầu đưa ra những món bảo vật cho mọi người tiến hành đấu giá. Thời gian trôi qua, có rất nhiều thứ quý hiếm được tiến hành đấu giá. Và tất nhiên, trong đó cũng có một vài thứ phù hợp với mình. Bởi vậy, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng đấu giá thành công. Chỉ trong thời gian ngắn ngủi, anh ấy đã có được quyền công pháp có tên Lục Hợp Du Thân Thước, cực kỳ thích hợp với mình. Tiếp theo, đến khi xuất hiện một khối thi thể của ma thú hiện ra, nó liền khiến Tử Nghiên kinh ngạc ngồi hẳn dậy. Thế vậy, Tiêu Viêm giật mình nói: làm sao vậy? Không biết vì sao khi thi thể của ma thú này xuất hiện, ta thấy không thoải mái. Không lẽ thi thể ma thú này có quan hệ gì với ngươi? Ngươi với nó mới là có quan hệ đấy. Dứt lời, Tử Nghiên giận dỗi phụng phịu vẻ mặt tức giận. Còn Tiêu Viêm, anh ấy khẽ nhíu mày, dường như nó cùng cô ấy có chút quan hệ. Bởi vậy, anh ấy đã liền tiến hành đấu giá bộ thi thể ma thú đó. Thời gian trôi qua, thứ mà Tiêu Viêm cần cũng đã tới. Ở vị trí trung tâm, trong ánh hào quang, bộ đế hóa thể tiên cuối cùng cũng xuất hiện. Ngay lập tức, nó liền trở thành tâm điểm của buổi đấu giá, khiến tất cả vô cùng hoang mang. Nhất thời, một trận sôi nổi liền diễn ra. Theo quy định do Mạc Thiên Hành đưa ra, vì thứ này vô cùng quý giá, thế nên ai muốn đấu giá nó sẽ từng người một tới và đấu giá trực tiếp. Nghe vậy, từng người cũng đi vào trong vòng ánh sáng vàng kia và đấu giá. Trong đó, đưa ra đan dược tốt nhất để đổi lấy có lẽ chính là Hàn Phong. Tới lượt Tiêu Viêm, hai cánh khẽ động, anh ấy liền tiến vào trong vòng ánh sáng kia và tới trước mặt Mạc Thiên Hành. Sau đó, anh ấy liền đưa ra một lọ đan dược chứa bên trong đó là Phá Tông Đan, khiến Mạc Thiên Hành cùng Tề Sơn bên cạnh kinh ngạc vô cùng. Tuy nhiên, sau khi đấu giá xong, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng trở về vị trí của mình. Tiếp theo, đến lượt những người khác. Sau một hồi đấu giá, thanh âm Mạc Thiên Hành vang lên nói: ha ha, chư vị, trải qua quá trình lựa chọn, Hắc Hoàng Thông ta cũng đã có đáp án cuối cùng. Nghe được lời hắn, trong phòng đấu giá nhất thời yên tĩnh trở lại, ánh mắt đều tập trung vào Mạc Thiên Hành. Dưới ánh mắt chú mục của toàn trường, Mạc Thiên Hành lại cười nói: trải qua quá trình thương thảo của lão phu cùng các vị trưởng lão trong tông, người thắng sau cùng của đấu giá hội lần này là Ưng Sơn lão nhân. Cái gì? Ưng Sơn lão nhân? Người đứng bài danh thứ 3 trên hắc bảng? Trong miệng nhẹ nhàng nói nhỏ, Tiêu Viêm chậm rãi hít một hơi, nắm tay trong tay áo cũng đột nhiên nắm lại. Không nghĩ tới mặc dù hắn đã đưa ra loại đan dược như Phá Tông Đan, vẫn không thể lay động Hắc Hoàng Tông. Xem ra, người kia xuất ra vật gì đó so với Phá Tông Đan của ngươi còn chân hơn. Đến đây thì hết tập 77/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại!